Xin chào các bạn, hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn là sản phẩm bàn phím cơ Lightning Thunder. Một sản phẩm bàn phím cơ khá thành công của hãng Lightning, được rất nhiều các game thủ trên thị trường yêu thích và sử dụng. Đây là vỏ hộp của sản phẩm. Vỏ hộp của sản phẩm thì nổi bật với tông màu đen. Và nổi bật hơn nữa là chỉ có thương hiệu và thương hiệu Lightning, logo Lightning và thương hiệu bàn phím Thunder. Đây các bạn có thể thấy, mình cho các bạn xem qua vỏ hộp của sản phẩm. Không có quá nhiều thông tin, chỉ nổi bật với tông màu đen và thương hiệu mà thôi. Ở phía trên này thì các bạn có thể thấy rõ thông tin niêm yết về switch cũng như là bản màu LED. LED là LED Rainbow, cầu vồng 7 màu và Blue Switch. Ở mặt sau của vỏ hộp thì có một số thông tin cơ bản về bàn phím. Độ bền của switch là 50 triệu lần bấm, hiển thị nhận tất cả các nút 104 key cùng một lúc. Đấy là đặc trưng của bàn phím cơ rồi. Ngoài ra thì một số thông tin về kết nối, kích thước, trọng lượng của sản phẩm. Sau đây thì mình sẽ mở hộp để cho các bạn xem bàn phím ở bên trong. Ở bên trong thì bàn phím được gói ghém khá là cẩn thận trên một tấm xốp, được bọc bởi một lớp xốp. Ở bên trong thì các bạn có thể thấy ở đây hai tấm xốp kê ở hai bên khá là chắc chắn, an toàn trong quá trình vận chuyển. Một quyển sách thông tin về cấu tạo cũng như là thông tin về sản phẩm bàn phím cơ này. Điều đặc biệt là bàn phím cơ Lightning Thunder thì hãng tặng kèm cho các bạn một chiếc gắp keycap, cùng với đó là một chiếc gắp switch. Gắp keycap này là các bạn có thể tháo hết các keycap, các nút ra ngoài để vệ sinh bàn phím hoặc là vệ sinh switch. Trong khi đó thì cái tháo switch này là rất là tốt trong khi các bạn ví dụ như bị một switch bị lỗi, không nhận hoặc là nhận kém thì các bạn có thể thay trực tiếp, các bạn có thể nhổ thẳng switch lên luôn và thay luôn. Đây là một điểm rất tiện dụng của các bàn phím cơ trên thị trường hiện tại. Một số bàn phím cơ thì không tháo được switch ra thì phải mang lên hãng bảo hành và thay thế. Trong khi đó thì cái việc các bạn có thể tự thay thế này thì tốt hơn rất là nhiều, kể cả trong quá trình bảo hành cũng như là sau khi hết bảo hành. Hoặc là các bạn có thể hoàn toàn có thể là thay thế switch, red switch cũng như brown switch cho cái sản phẩm blue switch này được. Đó là vấn đề tiện dụng khi các bạn có chiếc gắp switch này. Hai cái này thì được tặng kèm với bàn phím luôn ở trong hộp của bàn phím. Còn đây là sản phẩm bàn phím cơ Lightning Thunder của chúng ta. Cảm nhận đầu tiên sau khi mình cầm cái bàn phím này đó là bàn phím rất là nặng. Trọng lượng hoàn toàn khác xa so với các loại bàn phím thường hay bàn phím giả cơ trên thị trường. Cầm trọng lượng rất là nặng. Đặc trưng của Blue Switch thì các bạn rõ rồi. Tiếng clicky rất là to. Việc bấm và cảm nhận thì khá là rõ ràng. Nhưng về chơi đêm thì các bạn cũng nên hạn chế, bởi vì tiếng kêu rất là lớn. Về đêm yên tĩnh thì tiếng kêu của Blue Switch thì thực sự rất là lớn. Mình có thể cho các bạn xem luôn switch của sản phẩm. Đây là Blue Switch của sản phẩm. Các bạn có thể thấy. Các bạn có thể lấy cái nhổ switch để cắm vào hai bên và nhổ cả switch ra. Hiện tại ở đây thì việc tháo ra lắp vào rất mất thời gian nên mình sẽ không thể thực hiện mẫu cho các bạn được. Về tổng thể bàn phím thì được bôi khá là chắc chắn và rất là dày. Các bạn có thể nhìn thấy đây. Riêng phần đế của bàn phím đã rất là dày rồi. Bên cạnh đó thì bàn phím nhô khá là cao. Những sản phẩm bàn phím cơ như thế này thì các bạn nên sắm cho những chiếc bàn phím này một chiếc kê tay. Ví dụ như ở đây là chiếc kê tay ra này. Với những bàn phím cao như thế này thì có những chiếc kê tay này là rất tiện lợi. Tránh cho quá trình sử dụng là các bạn phải nhô cao tay, dùng lâu thì rất là mỏi. Kê tay thì rất tiếc là hãng Lightning thì hiện tại là chưa hỗ trợ cho bàn phím Lightning Thunder. Vì thế các bạn có thể tham khảo những dòng kê tay cho bàn phím cơ tại website m8computer.com.
Ở đây thì mình sẽ cho các bạn xem qua bàn phím một chút. Ở mặt sau thì các bạn có thể nhìn thấy các rãnh ở đây là các rãnh đi dây. Các bạn hoàn toàn có thể bỏ cái dây này ra, không đi ở giữa và đi xung quanh ở bên này, bên trái hoặc bên phải. Những trường hợp như thế này thì rất tiện cho các bạn khi mà dùng ở trên những mặt bàn khác nhau hoặc những vị trí khác nhau mà các bạn có thể đi dây rất là thoải mái. Hai phía bên này là hai tấm kê cao bàn phím khá là tốt. Ngoài ra thì được trang bị những bàn phím được trang bị những tấm cao su khá là dày, chống trơn trượt cực kỳ tốt trong quá trình sử dụng. Bây giờ thì mình sẽ cắm bàn phím vào máy tính để cho các bạn được theo dõi đèn LED của sản phẩm. Đây là sản phẩm bàn phím cơ Lightning Thunder sau khi đã được cắm vào máy tính. Các bạn có thể thấy đèn LED rainbow sáng rất là rõ nét. Bên cạnh đèn LED ở bên trong dưới đèn nền xuyên qua phím thì bên cạnh hai bên của bàn phím thì cũng có đèn LED. Chúng ta có thể setup LED của bàn phím hoặc là LED ở hai bên này tùy ý. Mình sẽ hướng dẫn các bạn setup LED như sau. Trước mắt là chúng ta sẽ setup LED ở phía bên cạnh này. Bên cạnh này thì chúng ta có thể kết hợp phím Fn on hoặc là Fn control để thiết lập. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây, ví dụ mình ấn Fn control. Đây là chế độ tắt LED ở phía bên hông, bên cạnh của bàn phím. Đây, bật chế độ này thì đèn LED nó sẽ thay đổi từng màu một. Giống như kiểu đèn LED RGB ấy, thì nó sẽ thay đổi theo từng màu một, tự chuyển màu. Đó. Còn đây thì các bạn có thể khi kết hợp phím Fn với nút on thì các bạn có thể thay đổi màu LED tùy chỉnh. Ở đây là màu LED sẽ cố định các bạn nhé, màu LED cố định và các bạn có thể thay đổi các màu khác nhau. Các bạn thấy ở đây. Còn khi các bạn muốn thay đổi đèn LED nền của bàn phím thì các bạn có thể thay đổi các hiệu ứng bằng phím kết hợp phím Fn với cả phím ngay bên cạnh nó. Ở đây mình sẽ thay đổi cho các bạn xem. Đây là một hiệu ứng LED. Ngoài ra thì có các hiệu ứng khác, các bạn có thể theo dõi. Mình thay đổi. Ở đây thì các hiệu ứng LED thay đổi thôi, còn màu LED thì giữ nguyên các bạn nhé, giữ nguyên các dải màu như thế này, bởi vì LED là LED rainbow. LED cầu vồng thì mỗi một dãy phím nó sẽ là một màu LED cố định chứ không thể thay đổi được như kiểu LED RGB. Nó chỉ thay đổi các hiệu ứng khi các bạn gõ mà thôi. Đó. Các bạn có thể nhìn thấy các hiệu ứng mình tùy chỉnh ở đây. Đây. Rất nhiều hiệu ứng, mình cũng không thực tính được số các hiệu ứng của bàn phím này. Thì các bạn có thể về tùy chỉnh hiệu ứng mình thích. Ngoài ra thì đèn LED cũng có thể điều chỉnh qua các phím 1, 2, 3, 9 và 0. Các bạn có thể thấy ở đây N1. Đây là những cái phím mà đã được setup tự động. Một số đèn LED WASD cùng với cả phím lên xuống. Để một số bạn chơi đêm thì chỉ cần một số phím này thôi, tùy thuộc vào các game chơi nên các bạn không cần phải sáng hết cả bàn phím. Thì các hiệu ứng này thì hỗ trợ cho các bạn rất tốt. Fn2 hoặc Fn3. Đó. Ngoài ra thì các bạn khi các bạn muốn tắt đèn LED thì các bạn có thể giảm hết độ sáng của đèn LED xuống. Fn lên hoặc xuống thì có thể là tăng giảm độ sáng. Đây, khi các bạn Fn hết xuống thì các bạn có thể tắt hoàn toàn LED của bàn phím. Lúc này thì không có LED nữa. Hoặc khi các bạn có thể tăng hết độ sáng lên, hoặc có thể tùy chỉnh độ sáng phù hợp với cả các bạn khi các bạn nhìn ở trong buổi tối. Bàn phím Lightning Thunder thì có phân phối chính hãng tại M8 Computer. Các bạn có thể tham khảo giá bán lẻ tại website m8computer.com. Nếu thấy video này hay thì các bạn nhớ subscribe, đăng ký kênh YouTube của M8 Computer. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.